Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món tráng miệng cực kỳ ngon với trứng gà kết hợp với độ thơm ngon từ lá dứa nè, từ sữa tươi nữa. Một món tráng miệng hoàn hảo luôn, rất là thơm, mát lạnh. Thì mời các bạn cùng xem video nhé. Ở đây thì mình chuẩn bị cái gói rau câu giòn nè các bạn. Thì mình dùng một cái gói này là 25g, nhưng mà chút nữa mình chia ra nha. Lá dứa thì các bạn dùng cho mình khoảng chừng 7 cái lá dứa. Chọn cái lá mà nó hơi đậm màu thì chút mình xay ra nó đậm. Một gói sữa tươi 220ml loại không đường cho nó béo. Một cái quả trứng gà lớn, chút xíu muối, 150g đường cát. Cắt lá dứa nhỏ ra, các bạn rửa sạch rồi mình cắt ra nha. Cho vào đây 600ml nước để mình xay cái nước lá dứa này. Xay cho nó nhuyễn xong rồi cái mình hãy lượt lại. Thì 600ml nước các bạn lượt lại, mình lấy hết cái phần nước này luôn. Đây là phần nước lá dứa mình đã lượt xong rồi nè. Để cho nó đậm màu và giữ được màu hơn thì mình cho vào đây thêm vài giọt màu thực phẩm nữa. Tại vì lá dứa mà các bạn nấu trực tiếp á thì nó sẽ bị mất màu, cái màu nó không có đẹp. Rồi bây giờ mình sẽ lường cái rau câu nè. Mình dùng đây là cái muỗng cà phê. Một muỗng cà phê dung vậy là 50g, thì mình dùng ở đây 2 muỗng nha. Cho muối vô luôn. Nửa chén đường thì mình cho vào đây. Mình chừa lại khoảng chừng 2 muỗng canh đi. Rồi bây giờ các bạn sẽ khuấy sơ cho đường và cái bột rau câu nó hòa tan trước ha. Rồi cái mình để ở đây khoảng chừng 5 đến 10 phút cho rau câu nó nở ra. Tiếp theo thì mình sẽ lường một muỗng cà phê vung là tương đương 5g bột rau câu giòn để mình làm cái phần màu trắng sữa. 2 muỗng canh đường còn lại mình cho vô luôn. Các bạn sẽ cắt cái gói sữa tươi mình cho vô. Nếu như mà không có tìm được cái loại sữa tươi không đường thì các bạn dùng loại có đường cũng được, hoặc là các bạn có thể thay bằng nước cốt dừa cũng được nha. Nhưng mà sữa tươi thì mình ăn nó sẽ thơm hơn á. Đập cái trứng gà ra, các bạn sẽ đánh cho nó tan ra. Mình đánh đều quá, chút nữa cho vô rau câu á thì rau câu nó sẽ đều và đẹp nữa. Rồi mình để đây nha. Bột rau câu lá dứa thì để được khoảng chừng 7 phút. Bây giờ các bạn bắt lên bếp, mình sẽ khuấy đều với lửa lớn cho nó sôi nhanh. Cho hỗn hợp này nó sôi lên rồi các bạn hãy bớt lửa lại. Bây giờ thì mình để lửa nhỏ và mình nấu liu riu 5 phút. Sau 5 phút để cho rau câu nó chín kỹ, và khi mà mình để tủ lạnh á, mình ăn dần nó không có bị chảy nước. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho cái hỗn hợp trứng vô nha. Mình vừa cho thì các bạn vừa khuấy đều một chiều để cho trứng nó bong lên và nó thành một cái lớp màng nổi lên trên. Như vậy thì rau câu của mình nhìn nó đẹp và bắt mắt hơn. Khuấy đều sơ qua thì hỗn hợp rau câu nó sôi sẵn á, cho nên là trứng nó nhanh chín lắm. Mình dùng cái khuôn này là khuôn 18. Các bạn sẽ khuấy đều lên rồi cái mình múc ra. Thì mình chia ra làm 2 lớp này và 2 lớp kia ha. Chia ra 2 phần á cho nó đều nhau, để chút nữa mình xen kẽ màu trắng vô cho nó đẹp. Để ở đó cho nó nguội thì bây giờ mình đi khuấy cái hỗn hợp rau câu sữa luôn. Rau câu đã sôi lên nè, các bạn khuấy đều và mình để lửa vừa thôi nha. Khuấy khoảng chừng 2 phút thôi. Vậy là được rồi đó. Kiểm tra xem cái rau câu lá dứa này nó khô cái lớp mặt chưa. Nó vừa khô nhẹ thôi là được à. Các bạn đừng có để cho nó khô quá nha. Rồi mình sẽ cho lên một lớp sữa. Để cho nó cứng quá là chút nó sẽ bị tách lớp á. Cho vô thì rau câu nó mới vừa đặt thôi, cho nên các bạn cho nhẹ nhàng để không thôi là nó bị hai cái nó hòa với nhau á, nó không có ra lớp. Mình chia 2 phần sữa cho nó đều nhau rồi cho hết vô trong khuôn này. Còn lại một phần thì để cho chờ cho nó nguội tiếp nha. Cho vô trong nước á, thì nước á làm cho rau câu của mình nó nhanh nguội. Kiểm tra nha, cái lớp mặt nó vừa đông nhẹ thôi.
nó vẫn còn mềm á, nhưng mà nó đông nhẹ là được. Cho tiếp cái lớp lá dứa lên trên. Cái nước rau câu này nè, nếu như mà các bạn để á, mà nó bị đặc á, thì mình cho lên trên bếp mình nấu lại là nó tan ra. Hoặc là mình để ở trong cái nước nóng á, để cho nó giữ ấm. Thì khi mà mình chờ cái lớp kia nó nguội thì cái lớp này nó không có bị đặc lại. Rồi mình cho đều vô. Xong rồi thì cũng chờ ở đây cho nó nguội. Rau câu vừa nguội thì cái phần sữa hồi nãy nó hơi đặc á, nên mình cho lên bếp mình nấu lại cho nó lỏng ra. Thì các bạn cũng cho đều lên một phần sữa hồi nãy còn lại, và mình cho vô từ từ nha. Rồi mình cho vô hết luôn cái phần rau câu sữa. Những cái bong bóng bọt á, mà nó có thì các bạn làm cho nó bể ra. Rau câu đã nguội, cuối cùng là một lớp lá dứa trứng. Trong video lần trước á, thì mình có làm cái rau câu trứng với đường thốt nốt thì mình thấy rất là thơm ngon. Hôm nay thì mình làm với lá dứa. Lá dứa thì nó sẽ thơm hơn nữa đó. Bây giờ các bạn sẽ cho những cái bong bóng này nó bể đi, rồi cái mình chờ cho nó nguội nha. Xong rồi cái để vô tủ lạnh ngăn mát khoảng 1 tiếng đồng hồ cho nó lạnh. Rau câu á, mà mình để trong tủ lạnh khoảng 1 tiếng đồng hồ á, thì nó lạnh lạnh đó, mình ăn nó ngon hơn. Bây giờ mình sẽ lấy nó ra khỏi cái khuôn. Cái lớp mặt ở trên nó bóng láng luôn. Và rau câu thì nó không có bị dính khuôn đâu. Mình lấy ra dễ dàng. Wow, nhìn hấp dẫn quá ha. Cái màu xanh của lá dứa nè. Cho thêm chút xíu màu thực phẩm lên á, thì nhìn nó tươi hơn. Và nếu mà các bạn nấu lá dứa trực tiếp luôn á, thì cái màu nó sẽ hơi bị sậm lại nha, nó không có được tươi. Mà nếu không thích cho màu thì thôi mình cho lá dứa không cũng được. Cắt ra những cái miếng nhỏ. Thì có cái lớp sữa ở giữa á, nó sẽ làm cho rau câu nhìn bắt mắt hơn. Và khi mình ăn vô nó có cái độ thơm ngon. Rất là hấp dẫn luôn. Nhìn sơ qua thì giống như là cái bánh da lợn lá dứa vậy á. Nhưng mà các bạn sẽ thử làm cái cách này đi ha. Nó vừa ngon và nó vừa thơm nữa. Độ ngọt thì nó vừa. Và mình làm vậy á, thì rau câu của mình nó giòn ngon. Thì mình chia cái tỷ lệ nước á, là 10 gram bột rau câu chỉ có 600 ml nước thôi. Làm như vậy thì rau câu rất là giòn ngon. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình, like và chia sẻ những video của mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.